Tiếng thơ nhạc người xứ Quảng. Cuộc thi thơ nhạc chào mừng ngày nhà giáo Việt Nam. Tác giả dự thi Nguyễn Đình Trứ, mã số 02. Tri ân cánh phượng hồng nhẹ rơi, tiếng ve ngân rộn rã, em đi muôn vạn ngã vẫn nhớ về trường xưa. Bóng thầy cô như vừa mớm em từng con chữ, dạy cho em ngôn ngữ, dạy em bao điều hay. Em thành người hôm nay ơn thầy cô dạy dỗ, dù bao nhiêu gian khổ thầy cô luôn mỉm cười. Ánh mắt hiền thật tươi, âu yếm nhìn con trẻ, thầy cô là cha mẹ vầng dương mãi sáng ngời. Em gửi đóa hoa tươi tri ân thầy cô giàu, tình tôn sư trọng đạo mãi mãi trong lòng em. Em gửi đóa hoa tươi tri ân thầy cô giàu, tình tôn sư trọng đạo mãi mãi trong lòng em. Tình tôn sư trọng đạo mãi mãi trong lòng em.